Xin chào anh em, chào mừng anh em đã trở lại với The Silent Cat. Trước hết thì chúc mọi người năm 2026 thật nhiều sức khỏe, công việc suôn sẻ, gia đình mạnh khỏe nhé. Năm mới nên chúng ta sẽ mở màn bằng một tựa game kinh dị cũng khá thú vị. Tựa game có tên là Tales Beyond the Tomb, rút 86. Không để anh em chờ lâu, chúng ta cùng tiến vào con đường số 86 thôi nhé. Mở đầu câu chuyện là hình ảnh một nhóm bạn trẻ trên một chiếc xe đang thực hiện chuyến road trip của mình. Trên xe gồm có Jess, Crystal, Jack, Travis và Kenny. Không khí ban đầu mang đúng tinh thần của một chuyến đi chơi xa, có mệt mỏi vì quãng đường dài nhưng cũng có tiếng trò chuyện và sự háo hức về điểm đến phía trước. Khi xe chạy đến một đoạn đường hẻo lánh, cả nhóm nhìn thấy một trạm xăng cũ kỹ nằm cô độc bên đường. Tường bong tróc, khung cảnh ẩm mốc và bẩn thỉu khiến nơi này trông chẳng khác gì bối cảnh của một bộ phim kinh dị. Dù vậy, vì đã quá mệt, họ quyết định dừng lại nghỉ chân một lúc. Jack bước vào trong cửa hàng để trả tiền xăng. Jess và Crystal đi tìm nhà vệ sinh. Nhưng ngay khi cánh cửa nhà vệ sinh được mở ra, Jess bị dọa cho một phen rợn người. Bên trong bẩn đến mức không thể tưởng tượng nổi, như thể cả một thập kỷ chưa từng có ai dọn dẹp. Không chỉ đơn giản là dơ bẩn, nó tạo cảm giác ghê tởm và bất an. Cuối cùng, Jess và Crystal quyết định quay lại cửa hàng mua một chai nước, dùng nó để giải quyết nỗi buồn, thay vì phải bước vào nơi kinh khủng đó. Chính tại đây, gã chủ cửa hàng lên tiếng cảnh báo. Ông ta nói rằng phía trước có một vụ tai nạn lớn, cảnh sát đang phong tỏa toàn bộ con đường và khu vực bị chặn lại hàng dặm. Ông ta đề nghị nhóm bạn trẻ đi theo một tuyến đường khác, con đường số 86. Ông nói đường 86 không còn nhiều người đi nữa, nhưng nó có thể giúp họ vòng qua được mớ hỗn độn phía trước. Ông còn nhấn mạnh rằng hãy tin ông ta. Cả nhóm bối rối, họ chưa từng nghe đến con đường 86. Nhưng tình hình trở nên nghiêm trọng hơn khi Travis buộc phải thừa nhận rằng anh ta đang mang theo một lượng chất cấm trong ba lô và nhất quyết không được gặp cảnh sát. Cả nhóm trách Travis vì sự liều lĩnh của anh ta, nhưng cuối cùng, để tránh rắc rối với cảnh sát, họ buộc phải rẽ vào đường 86. Xe tiếp tục lăn bánh trên con đường hoang vắng. Càng đi sâu, khung cảnh bên ngoài càng trở nên kỳ lạ. Bầu trời đỏ như máu, không khí u ám, nặng nề như thể cả thế giới xung quanh đang biến thành một bộ phim kinh dị thực thụ. Giữa bầu không khí đó, Jack và Jess có một cuộc trò chuyện ngắn đầy tình cảm, một khoảnh khắc yên bình hiếm hoi giữa sự bất an đang lớn dần.
Nhưng cuộc nói chuyện bị cắt ngang bởi Travis. Anh ta yêu cầu Jess tiếp tục lái xe. Chỉ một lúc sau, tai họa ập đến. Một gã mặc đồ đen đã đặt bẫy gai giữa đường. Chiếc xe cán phải và nổ lốp. Travis ngay lập tức nhận ra đây không phải tai nạn ngẫu nhiên, có người cố ý muốn họ dừng lại. Jack xung phong đi trước để tìm người giúp đỡ. Anh đi sâu vào khu rừng và nhìn thấy một ngôi nhà nằm biệt lập giữa khoảng không tĩnh lặng. Sau khi lần mò một lúc, Jack vào được bên trong căn nhà. Mọi thứ im lặng một cách đáng sợ. Không có ai. Nhưng khi anh vừa bước ra phòng khách, một tên to con bất ngờ lao vào tấn công. Màn hình chuyển sang nhóm bạn còn lại. Jack đi quá lâu mà chưa quay về. Jess và Kenny bắt đầu bất an và quyết định vào trong tìm anh. Khi đến nơi, họ phát hiện ngôi nhà đã khóa chặt cửa. Jess đi vòng sang nhà kho để kiểm tra. Ở đó, một hình nộm được đặt sẵn khiến cô giật mình hoảng hốt. Không thấy điều gì khác, cô quay lại tìm Kenny thì không thấy anh ta đâu. Khi mở cửa, nhà Jess bị dọa cho một phen hú vía. Kenny đã vào trong từ lúc nào. Hai người bắt đầu tìm kiếm khắp căn nhà. Jess phát hiện một mẩu giấy với nội dung đầy mâu thuẫn. Đôi khi tôi không biết liệu mình có hối hận về tất cả mọi thứ không. Cái cảm giác tồi tệ đang nuốt chửng tôi. Không có cách nào để xóa đi sự hối hận. Chúng ta là quái vật, và quái vật thì không cần hối hận. Mình đang viết cái quái gì ở đây vậy? Mẹ kiếp, bỏ đi. Jess không hiểu ý nghĩa của nó và bỏ qua. Đi lên tầng 2, cô tìm thấy một mẩu giấy khác. Hãy nhớ, đừng bao giờ đưa bọn con gái xuống tầng hầm ngay mà không trói chúng lại. Con nhỏ trước suýt nữa đã thoát được. Đừng tin vào mấy giọt nước mắt đó. Điều này xác nhận căn nhà có tầng hầm và đã từng có nạn nhân trước đó. Khi Jess kéo tấm phủ trên giường ra, cô phát hiện một hình nộm xương người. Hai người quyết định quay lại báo cho Travis và Crystal. Nhưng đúng lúc đó, có tiếng xe bên ngoài. Họ buộc phải quay lại phòng và trốn vào tủ quần áo. Từ trong khe hở, họ nhìn thấy người bước vào chính là gã ở trạm xăng cũ. Chờ hắn rời khỏi phòng, họ lén xuống dưới để tìm cách trốn thoát. Nhưng đã quá muộn. Họ bị chặn lại. Kenny bị gã đầu heo bổ một nhát ra đi tại chỗ. Wes bị gã chủ trạm xăng đánh gục. Sau khi ba người đi vào mà không quay lại, Travis và Crystal quyết định tiến vào căn nhà. Sàn nhà nhuốm đầy máu. Travis bảo Crystal đứng ngoài đợi, còn mình bước vào trong. Anh phát hiện một tầng hầm. Bên dưới là một khung cảnh ghê rợn đến buồn nôn. Jess bị nhốt ở đó và đang bất tỉnh. Khi Travis tìm cách mở cửa cứu Jess, có tiếng người đi xuống. Anh buộc phải trốn vào một chiếc quan tài. Gã đầu heo xuất hiện, tay lăm con dao. Sau khi hắn rời đi, Travis thoát ra, nhưng khi ra đến phòng khách lại chạm mặt gã chủ trạm xăng. Hắn nói dối rằng mình là cảnh sát đang tuần tra. Travis mất cảnh giác và bị gã đầu heo đánh úp từ phía sau. Crystal nhanh chân trốn vào đống ngô. Khi hai gã rời đi, cô leo vào nhà bằng cửa sổ. Cùng lúc đó, Jess tỉnh dậy trong lồng. Cô với được công cụ bẻ khóa và tự giải thoát. Jess phát hiện những cầu chì bị tháo rời rải rác trong nhà. Sau khi lắp lại đầy đủ, cánh cửa được mở. Crystal bất ngờ xuất hiện phía sau khiến Jess giật mình. Hai người đoàn tụ. Trong căn phòng đó có một chiếc vali khóa mật mã. Mật khẩu được giấu rải rác trong phòng. Sau khi mở vali, Jess lấy được chìa khóa và một khẩu súng. Vừa bước ra khỏi cửa, gã đầu heo xuất hiện. Jess nổ súng liên tục vào hắn cho đến khi hắn gục xuống. Nhưng Crystal đã không còn nguyên vẹn nữa. Không còn lựa chọn, Jess chạy thẳng ra ngoài. Vừa ra khỏi căn nhà, cô nghe thấy tiếng máy cưa khởi động. Gã đầu heo chưa chết. Hắn đuổi theo Jess xuyên qua cánh đồng ngô cho đến khi gục xuống vì mất máu. Khung cảnh chuyển sang gã chủ trạm xăng. Ta biết được hắn tên là Edward. Khi trở về cửa tiệm, hắn phát hiện có kẻ đột nhập. Trong lúc kiểm tra, hắn bất ngờ bị ai đó từ phía sau đánh bất tỉnh. Kẻ đó chính là Jess. Edward cầu xin Jess tha mạng, nhưng không, hắn phải trả giá. Jess đeo mặt nạ đầu heo, cầm chiếc máy cưa và lao về phía hắn. Và như vậy, chuyến đi tưởng như bình thường đã kết thúc trong đau thương. This is bigger than you think. Wait. You don't have to do this. Trong một đoạn hội thoại mà Crystal tình cờ nghe được khi đang ẩn nấp, game đã hé lộ một chi tiết quan trọng. Edward và Billy, gã đầu heo, là hai anh em.
Edward là nhân vật phản diện mà chúng ta sẽ chạm mặt ngay từ những phút đầu của game. Hắn xuất hiện dưới vỏ bọc của một người đàn ông trung niên, chủ một cây xăng cũ kỹ nằm cô độc giữa đoạn đường hẻo lánh. Ở thời điểm đầu tiên, Edward chỉ đơn giản là một người lạ đưa ra lời khuyên về con đường số 86. Nhưng càng về sau, người chơi mới nhận ra rằng hắn chính là mắt xích trung tâm của toàn bộ bi kịch. Nhân vật Edward trong game được xây dựng ý tưởng trên một hình mẫu ngoài đời thực, Adrian. Tên đầy đủ của ông ta là Edward Theodore Gen, một người Mỹ được biết đến như một kẻ sát nhân và đào mộ khét tiếng. Gen lớn lên trong một gia đình cô lập tại Plainfield. Người cha nghiện rượu, còn người mẹ là một phụ nữ sùng đạo cực đoan và kiểm soát khắt khe. Bà thường xuyên rao giảng rằng phụ nữ và dục vọng là tội lỗi, đưa vào đầu Gen những tư tưởng lệch lạc. Thứ ảnh hưởng của người mẹ khiến ông hình thành một mối ám ảnh bệnh lý và sự lệ thuộc tinh thần nghiêm trọng. Sau khi cha, anh trai và cuối cùng là mẹ qua đời, Gen sống cô độc tại nông trại của gia đình. Chính trong khoảng thời gian này, ông bắt đầu hành vi đào mộ, lấy xác người và đặc biệt ám ảnh với da người. Các tài liệu điều tra cho thấy Gen mắc tâm thần phân liệt với những ảo giác và tiếng nói trong đầu thúc đẩy hành vi của mình. Quay trở lại với game, Edward được xây dựng với nhiều điểm tương đồng rõ rệt. Hắn cũng được ngầm ám chỉ là mắc tâm thần phân liệt. Điều này thể hiện qua những mẩu giấy mà Jess tìm thấy trong căn nhà. Trong một mẩu giấy, có đoạn viết rằng chúng ta là quái vật và quái vật thì không cần hối hận. Câu chữ mâu thuẫn, đứt đoạn và đầy dằn vặt cho thấy sự đấu tranh nội tâm, như thể có một giọng nói khác đang tồn tại trong đầu hắn, thúc đẩy và biện minh cho những hành động tàn bạo. Việc đào mộ và ám ảnh với xác chết cũng được phản ánh trong game. Khi Jess kéo tấm phủ trên giường, cô phát hiện những bộ phận xương người được đặt thành một người phụ nữ. Điều này không chỉ là chi tiết gây sốc về mặt hình ảnh, mà còn là sự liên hệ trực tiếp đến hành vi đào mộ của Adrian ngoài đời. Chưa dừng lại ở đó, khi người chơi mở được căn phòng bí mật trong nhà, một chi tiết kinh hoàng khác xuất hiện, một chiếc ghế được làm từ da người. Đây là sự tái hiện rõ ràng nhất về nỗi ám ảnh bệnh hoạn mà nhân vật Edward trong game mang theo. Tất cả những yếu tố này cho thấy Edward không chỉ là một kẻ giết người thông thường trong game kinh dị. Hắn được xây dựng như một nhân vật có nền tảng tâm lý bệnh lý sâu sắc, lấy cảm hứng từ một trong những vụ án rùng rợn nhất nước Mỹ. Những tiếng nói trong đầu, sự ám ảnh với da người, những bộ xương được cất giữ, tất cả kết hợp lại tạo nên một phản diện vừa đáng sợ về mặt thể xác, vừa bất ổn về mặt tâm lý. Và đó là những gì tôi đã trải nghiệm và nhận ra sau khi hoàn thành tựa game này. Một nhân vật phản diện được xây dựng dựa trên sự giao thoa giữa hư cấu và hiện thực, khiến câu chuyện càng trở nên ám ảnh hơn. Gã đầu heo là phản diện thứ hai mà người chơi phải đối mặt. Nếu Edward đại diện cho sự thao túng và bệnh lý tâm thần ẩn sau vẻ ngoài bình thường, thì gã đầu heo là hiện thân của bạo lực thô sơ và bản năng săn mồi trần trụi. Hắn to lớn, lực lưỡng di chuyển nặng nề. Trên đầu hắn luôn đội một chiếc mặt nạ heo, thứ che giấu danh tính của hắn. Đối với gã đầu heo, con người không phải nạn nhân, không phải cá thể, chỉ là thớ thịt, là vật nuôi, là thứ có thể bị xẻ thịt, xử lý và tiêu thụ như trong một trang trại chăn nuôi công nghiệp. Cách hắn xuất hiện với con dao lăm lăm trong tay, cách hắn đuổi theo Jess qua cánh đồng ngô với tiếng máy cưa vang vọng, tất cả tạo nên cảm giác rằng người chơi không còn là con người mà là con mồi. Hình mẫu của nhân vật này được lấy cảm hứng từ một vụ án có thật ngoài đời. Người đàn ông mang tên Robert Pickton, còn được gọi là Pig Farmer Killer. Hắn là một kẻ sát nhân hàng loạt khét tiếng người Canada. Điểm đặc biệt và rùng rợn nhất ở Pickton là hắn chỉ nhắm đến phụ nữ. Nạn nhân của hắn thường là những phụ nữ yếu thế trong xã hội và hắn bị kết án vì nhiều vụ giết người. Trong game, sự tương đồng này được thể hiện rất rõ. Gã đầu heo không săn đuổi ngẫu nhiên, hắn nhắm vào phụ nữ. Điều đó được hé lộ qua mẩu giấy mà Jess tìm thấy trên tầng 2 của căn nhà. Hãy nhớ, đừng bao giờ đưa bọn con gái xuống tầng hầm ngay mà không trói chúng lại. Con nhỏ trước suýt nữa đã thoát được. Đừng tin vào mấy giọt nước mắt đó. Câu chữ này không chỉ xác nhận hành vi bắt cóc và giam giữ phụ nữ, mà còn cho thấy đây là một quá trình lặp lại. Có những nạn nhân trước cả Jess, và họ bị đưa xuống tầng hầm như gia súc trước khi bị xử lý. Tầng hầm trong game không đơn thuần là không gian gameplay, nó giống một lò mổ, một nơi tách biệt khỏi thế giới bên trên. Khi Travis bước xuống đó và chứng kiến khung cảnh ghê rợn, người chơi hiểu rằng gã đầu heo không chỉ giết người, hắn tổ chức, chuẩn bị và thực hiện hành vi như một chu trình sản xuất. Chiếc mặt nạ heo vì thế không chỉ là tạo hình gây sốc, nó là biểu tượng. Heo vốn gắn liền với hình ảnh chăn nuôi, lò mổ và công nghiệp thực phẩm. Nhưng ở đây, vai trò bị đảo ngược, con người trở thành vật nuôi và kẻ đội mặt nạ heo lại là người chăn. Sự khác biệt giữa Edward và gã đầu heo cũng rất rõ ràng. Edward là kẻ lôi kéo, dẫn dụ, còn gã đầu heo, hắn hành động bằng bản năng, bằng bạo lực, không lời giải thích, không độc thoại nội tâm, chỉ có dao máu và tiếng máy cưa. Khi Jess bắn hắn đến gục ngã nhưng rồi vẫn nghe thấy tiếng máy cưa khởi động lại, game khắc sâu thêm một điều, gã đầu heo đại diện cho sự lì lợm của bạo lực. Dù bị thương, dù đổ máu, hắn vẫn truy đuổi đến cùng. Chỉ khi mất máu quá nhiều, hắn mới ngã xuống.
Thông qua nhân vật này, game không chỉ tạo ra một kẻ phản diện đáng sợ về mặt hình ảnh, mà còn gợi lại những sự kiện có thật ngoài đời, nơi con người từng bị đối xử như hàng hóa, như vật nuôi, như thứ có thể biến mất mà không ai để ý. Và đó là điều khiến gã đầu heo không chỉ là một kẻ đeo mặt nạ trong game kinh dị, mà là một sự phản chiếu méo mó của những tội ác từng tồn tại ngoài đời thực. Và nếu khép lại toàn bộ câu chuyện của Đường số 86 bằng một góc nhìn phân tích sâu hơn, thì đây không chỉ là một game kinh dị về sát nhân hàng loạt. Đây là một câu chuyện về lựa chọn, về bản chất con người và về cái giá của sự sống sót. Ngay từ đầu, mọi bi kịch đều bắt nguồn từ một quyết định tưởng như nhỏ, rẽ vào đường số 86 để tránh cảnh sát. Một lựa chọn được đưa ra vì sợ hãi. Một sai lầm nhằm che giấu một sai lầm khác. Travis mang theo chất cấm. Cả nhóm chọn né tránh thay vì đối diện. Và chính sự né tránh đó đã đẩy họ vào cái bẫy được sắp đặt sẵn. Bài học mà game để lại chính là đôi khi việc chạy trốn hậu quả lại dẫn đến hậu quả tồi tệ hơn. Sự thật có thể đáng sợ, nhưng trốn tránh nó có thể còn nguy hiểm hơn gấp nhiều lần. Và lựa chọn cuối cùng nằm ở Jess. Cô sống sót. Nhưng ở đoạn kết, khi Jess đội mặt nạ đầu heo và cầm máy cưa quay lại giết Edward, game đặt ra một câu hỏi lớn, liệu khi Jess ra tay, cô có khác gì là họ đâu? Và thế là tại khoảnh khắc này chúng ta sẽ có hai hướng, liệu Jess có báo cảnh sát sau khi trả thù hoặc là trở thành kẻ sát nhân ngay tại nơi này không? Đó là tùy vào cảm nhận của các bạn viewer thôi nhé. Tựa game đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem và theo dõi kênh của The Silent Cat. Hẹn các bạn vào video tiếp theo nhé.